Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn tạo một cái nút chức năng để lấy dữ liệu từ nhiều file khác nhau, lấy cùng một lúc. Thì ở đây nó có hai cái nút đi kèm, là một là cái nút là khi mình lấy từ file mới thì những cái dữ liệu ở đây nó sẽ xóa đi. Ví dụ như sau, là ở đây mình có 3 file, mình muốn lấy thì mình chọn cùng một lúc 3 file. Rồi thì dữ liệu nó sẽ được lấy ra đây. Thì ví dụ như ở file thứ nhất nó có 3 dòng thôi, file thứ hai là có bằng này dòng, và file thứ ba nó có bằng này dòng, thì nó sẽ lấy liên tiếp ở đây. Còn trong trường hợp như này là các bạn kích vào đây á, thì đây là nó sẽ nối tiếp dữ liệu dưới đây và nó không xóa cái cũ đi. Thì ví dụ như mình sẽ lấy ở những cái folder khác, mình có hai file khác chẳng hạn, thế mình lấy đây thì nó sẽ ra cho mình hai cái file khác, là hai cái file này, dữ liệu tiếp theo. Đấy thì là hai cái nút chức năng nhỏ này. Rồi còn các bạn phải vào đây là chỉnh một tí này, các bạn ấn Alt F11 nhé để vào trong đây. Thì có một vài chỗ cần phải chỉnh để nó phù hợp với cái file làm việc của mình. Ví dụ như cái chỗ này là đây là tên của cái file mà bạn đang làm việc cần chứa dữ liệu, đây nó chính là cái tên này. Rồi thì mình sửa cho nó đúng. Thứ hai là cái này thì không cần sửa này. Thứ hai là cái cột, những cái cột nào mà có thể dữ liệu nó liền nhau á, thường thì nếu mà dữ liệu của các bạn mà bằng nhau tất như này ấy, thì mình đặt ở cột A, cột B, cột C cũng được. Bất cứ cột nào có dữ liệu là mình đặt vào đấy cũng được, nó đều có ý nghĩa như nhau. Thì cái này thì cũng phải chọn cái cột mà được chứa dữ liệu nhé. Ví dụ là cột của bạn là cột F, nó cũng bắt đầu mới có dữ liệu thì bạn phải chọn bằng F này. Rồi cứ này, đây là cái phần mà để xóa cái dữ liệu cũ, ví dụ là từ cột 5B đến cột G dòng cuối cùng, đây 5B này đến cột G dòng cuối, đây là nó sẽ xóa cái dữ liệu này đi. Thì của bạn nó ở cột G thì bạn để lại, còn nếu mà nó khác cái cột, ví dụ dữ liệu của bạn nó ra tận đây thì bạn phải lấy theo cột là cột L, đúng không, chứ không phải là cột G nữa. Tiếp theo là cái phần mà cái đường dẫn. Cái đường dẫn này thì các bạn chỉ cần copy như này, copy rồi xong vào trong đây mình thay đổi lại thôi. Mình thay đổi ở trong cái phần dấu ngoặc kép này nhé. Rồi đấy, để phải có dấu ngoặc kép ở hai đầu của nó. Sau đấy thì đến cái phần này thì cái này thì không cần thay này, cái này để nguyên được. Đây, cái này là cái mà ví dụ mình sẽ mở lên cho các bạn xem. Ví dụ cái file thứ nhất là có 4 sheet, file thứ hai nó có 5 sheet, và dữ liệu ở mỗi file nó khác nhau. Thì các bạn sẽ xảy ra hai trường hợp để lấy dữ liệu. Đây, cái này bên này là đây, hai file là hai cái sheet này là dữ liệu nó khác nhau này. Thì ở đây á, các bạn muốn lấy được dữ liệu theo cái mong muốn thì các bạn hiểu cái chỗ này. Ví dụ như là đây là cái sheet mà là sheet 1 sẽ được lấy dữ liệu này nhé. Thì các bạn xem vào trong đây xem là tên của nó là sheet mấy. Đây, cái file là ví dụ đây là file 2 này, đây là file 1 này. Thì sheet 1 nó trùng với tên luôn, nó chính là sheet 1. Đây. Thì có thể của bạn nó lại không phải là cái này, nó khác tên đi, ví dụ là menu chẳng hạn thế. Cái phần chữ ở ngoài đây thì nó không quan trọng này. Cái này nó không có ý nghĩa trong cái code đấy. Chẳng hạn như thế này thì nó không quan trọng cái việc đấy. Mà quan trọng là các bạn xem vào trong đây là nó tên là gì thôi. Ví dụ đây, sheet 5 đây, nó là chữ A, tên là A, nhưng mà trong đây nó lấy là sheet 5 này. Đây. Thì trong trường hợp mà các bạn muốn lấy dữ liệu từ sheet 1. Đây, file này cũng lấy sheet 1 và file này cũng lấy sheet 1, tức là tất cả các file mình đều lấy từ sheet 1 đấy. Nó có cấu trúc như nhau ấy. Thì các bạn để nguyên là sheet 1.
thì nó sẽ lấy dữ liệu ở sheet 1 của tất cả các file được mở ra. Còn trong trường hợp mà các cái file tên nó khác nhau, ví dụ mình muốn lấy từ sheet số 5 chẳng hạn, thì đây sheet số 5 mình muốn lấy dữ liệu ở đây cơ, chứ không phải là ở đây nữa. Ở đây mình là dữ liệu khác mình không lấy. Bây giờ mình cần lấy dữ liệu ở đây. Và cái file 2 này, đây là file số 1 này. File số 1 này mình muốn lấy dữ liệu ở đây, ở cái B này chẳng hạn thế. Chứ sheet 1 mình không lấy nữa. Thì các bạn phải sửa lại cái này, là sửa cả cụm này nhá, là active sheet. Cái này bỏ cái dòng này đi, không cần dòng này nữa, bỏ đi. Đây, bạn chỉ cần thay cái này cũng phải thay luôn. Đấy, hai cái chỗ này là bạn phải thay này. Sau đấy ấy, trước khi các bạn tắt các cái file cần lấy dữ liệu thì các bạn phải lưu lại ở trạng thái là đang bật cái file cần lấy, cái sheet cần lấy dữ liệu. Tắt đi. Đây, tắt đi. Rồi, bây giờ mình thử lại nhá. Lưu này file 1 và file 2 đúng không? Bây giờ mình lấy dữ liệu vào. Đây, bây giờ nó đều là lấy từ các cái active sheet, chứ nó không lấy từ những cái tên là sheet 1 nữa. Đấy là hai cái khác nhau của cái code này mà mình cần phải chỉnh. Còn cái dòng này thì là cái dòng mà mình để dính dữ liệu vào thôi. Ví dụ như là bạn muốn dữ liệu bắt đầu được tính, được dán vào đây. Khi mà nó copy từ những cái file kia xong ấy, thì nó dính vào đây, hay là nó dính vào đây chẳng hạn vậy. Thì chỗ này là mình đang để là OB1, quên, B5. Đây, tính là OB. Còn cái này các bạn đừng chỉnh sửa. Chỉnh sửa cái này không cần. Cái này không cần chỉnh sửa. Mỗi cái B này thay bằng cái cột mà các bạn chứa dữ liệu thôi.